Lội ngược dòng thời gian, chúng ta hãy quay trở về với năm 1900 hồi đó và đến với các nhân vật chính trong bộ phim Tây Du Ký. Tây Du Ký chắc hẳn không phải là bộ phim xa lạ với bất kỳ ai. Đặc biệt, phiên bản Tây Du Ký năm 1986 chuyển thể xác với bản gốc nhất luôn khiến người xem hào hứng như lần đầu tiên dù được phát lại hàng năm. Hãy cùng tìm hiểu về những nhân vật trong bộ phim nổi tiếng này nhé. Đường Tăng. Đường Tam Tạng có tên thật là Trần Huyền Trang, vốn là Kim Thiền Tử, đệ tử của Như Lai Phật Tổ trên trời. Trong một lần nghe giảng kinh, ông ngủ quên và đã đổ một hạt gạo, từ đó bị đày xuống trần gian. Chỉ sau khi tu được 10 kiếp và trải qua đủ 81 kiếp nạn thì mới được trở về cõi Phật. Theo như truyền thuyết, trong 9 kiếp đầu tiên, ông vẫn lên đường thỉnh kinh, như cứ đến sông Lưu Sa thì lại bị sa tăng ăn thịt. Đến tận kiếp cuối cùng đầu thai thành Trần Huyền Trang thì hành trình thỉnh kinh của mình mới có cơ hội bắt đầu. Ở kiếp cuối cùng, Trần Huyền Trang được vua Đường Thái Tông mời đến giảng kinh thư. Bồ Tát khi đến thành Trường An đã tặng cho ông áo cà sa và trượng, cho ông biết rằng cách Đông Thổ Đại Đường 10.800 dặm chính là Linh Sơn. Trên đó có Ba Tạng Đại Thừa, chân kinh có thể cảm hóa chúng sinh. Với tấm lòng Bồ Tát, Trần Huyền Trang ngay lập tức lên đường và cơ duyên hạnh ngộ cùng 4 đồ đệ của mình trải qua hành trình 17 năm và 81 kiếp nạn để tu thành chánh quả. Tôn Ngộ Không. Theo sáng tác của Ngô Thừa Ân, Tôn Ngộ Không là một trong 7 vị thánh được sinh ra từ một hòn đá và sở hữu sức mạnh phi thường. Con khỉ này có thể nâng được ngọn núi nặng 8 tấn một cách dễ dàng. Sau khi theo một vị đạo sĩ và học được 72 phép thần thông, Tôn Ngộ Không lúc bấy giờ là tôn hành giả lại càng uy dũng hơn. Thế nhưng bản tính ngông cuồng khiến tôn hành giả quyết định lên Đại Náo Thiên Cung. Mặc dù đánh bại được nhiều thiên binh thiên tướng nhưng vẫn thất bại dưới tay Phật Tổ Như Lai. Để trừng phạt con khỉ này, Phật Tổ đày Tôn Ngộ Không dưới ngọn núi Ngũ Hành Sơn suốt 500 năm. Đến khi Đường Tam Tạng đi Linh Sơn thỉnh kinh ngang qua đây mới được người giải cứu và nhận làm đồ đệ. Cái tên Tôn Ngộ Không cũng được sinh ra từ lúc này. Dưới sự ràng buộc của vòng kim cô, Ngộ Không phải đồng hành và bảo vệ sư phụ Trần Huyền Trang lên đường thỉnh kinh. Trải qua 17 năm gian khổ, 81 kiếp nạn tai, tình sư đồ cũng ngày một sâu đậm. Bạch Long Mã. Nhân vật Bạch Long Mã trong Tây Du Ký không tham gia chiến đấu quá nhiều, nhưng thực chất đây cũng là một nhân vật không tầm thường. Trong hành trình thỉnh kinh, con ngựa mà nhà vua ban tặng cho Đường Tăng đã bị con trai của Tây Hải Long Vương ăn mất. Ngộ Không với bản tính nóng nảy đã đánh tới tận nơi để đòi mạng. Lúc này, Quan Thế Âm Bồ Tát hiện lên giảng hòa. Bạch Long Mã tự mình hóa thành ngựa và giao phó phò trợ Đường Tăng lên đường đi thỉnh kinh. Sau một thời gian gắn bó, Bạch Long Mã cũng dần nảy sinh tình cảm với nhóm Đường Tăng. Ở tập đánh với Hoàng Bào Quái, Bạch Long Mã đã hóa thành người để cảnh báo cho Trư Bắt Giới và Sa Tăng khi biết việc Đường Tăng đã bị hóa hổ. Sau khi Đường Tăng thu thành chánh quả, Bạch Long Mã cũng được phong hiệu Bát Bộ Thiên Long Quảng Lực Bồ Tát. Trư Bắt Giới. Trư Bắt Giới ban đầu là một vị thần trên thiên đình mang danh Thiên Bồng Nguyên Soái, uy phong lẫm liệt, chỉ huy 8 vạn thủy binh. Tuy nhiên, ông đã bị nhan sắc của Hằng Nga làm mê đắm. Hành động sỗ sàng của ông với Hằng Nga đã bị Ngọc Hoàng nổi giận, ban 2.000 gậy rồi đày xuống nhân gian. Từ đó, hắn trở thành Trư Bắt Giới, đam mê tửu sắc. Trên đường đi thỉnh kinh, Tôn Ngộ Không và Đường Tăng đi qua trấn nhỏ nọ thì biết Trư Bắt Giới đã bắt cóc con gái của thôn chủ. Bất bình, Ngộ Không bèn tìm đánh, nhưng phát hiện ra Bắt Giới chính là đồ đệ thứ hai của Đường Tam Tạng do Quan Thế Âm Bồ Tát chỉ định đi theo phò trợ.
Để chuộc lại lỗi lầm năm xưa, Trừ bắt giới theo đường Tam Tạng đi thỉnh kinh với pháp danh Ngộ Năng. Dù vậy, đôi lúc tính cách ham ăn tục uống, ích kỷ của bát giới gây ảnh hưởng không nhỏ đến toàn đội. Cuối truyện, bát giới được phong hiệu Tịnh Đàn Sứ Giả với công việc chính là lau dọn bàn thờ. Sa Tăng. Trong 4 vị đồ đệ của Đường Tăng, Sa Tăng ắt hẳn là người có mối nhân duyên, tiền định khó nói nhất với sư tôn của mình. Chính kiếp của Kim Thiền Tử đi thỉnh kinh đều bị Sa Tăng ăn thịt. Đến kiếp thứ 10, may có Tôn Ngộ Không và Trừ Bắt Giới phò trợ, ông mới thoát khỏi kiếp nạn. Sa Tăng có nguồn gốc là Quyển Liêm đại tướng, trông coi rèm và xa giá cho Ngọc Đế. Năm xưa, vì ông làm vợ chén lưu ly mà bị đầy xuống sông Lưu Sa làm yêu quái. Ngô Thừa Ân mô tả trên cổ Sa Tăng có dây chuyền đeo 9 chiếc đầu lâu. 9 chiếc đầu lâu đó chính là của 9 kiếp trước của Đường Tăng. Vì sau khi ăn thịt, Sa Tăng quẳng đầu lâu xuống sông mà không chìm nên quyết định giữ lại sâu thành vòng cổ. Dù bản tính hung dữ là thế, nhưng sau khi được Đường Tăng giác ngộ, Sa Tăng đã trở nên hiền hòa và hết lòng phò trợ Đường Tăng đi Tây Thiên thỉnh kinh. Pháp danh của Sa Tăng là Ngộ Tịnh.